Chào tất cả các bạn đã đến với bài hướng dẫn tạo ảnh bìa Facebook của mình. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một ảnh bìa sẽ có kết quả như sau. Mình sẽ mở file PSD lên cho các bạn xem kết quả của mình, quá trình làm, và mình sẽ hướng dẫn các bạn làm luôn. Đây là ảnh bìa mà mình đã mới thực hiện để làm cho bài hướng dẫn hôm nay. Thì ở đây các bạn thấy các hiệu ứng của nó. Mình đã làm cho nó nhìn nó lạ hơn, và mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết để tạo được các hiệu ứng như trong này, như hiệu ứng sọc sọc và các cách phối màu như trong hình. Và các bạn sẽ tạo một ảnh file làm việc mới. Mình sẽ tạo file kích thước lớn để dễ nhìn, và mình sẽ gửi các bạn các stock ảnh để chế biến nó thành ảnh bìa thế này nếu các bạn muốn làm theo. Trước tiên là mình sẽ tạo một cho một tấm hình của bên trái này vào trước. Các bạn vào file play và chọn ảnh ảnh của các bạn, kéo to lên chút, nhấn enter để hoàn thành. Tiếp theo các bạn cho hình nào trước cũng được, mình quên lúc phải cho hình kia trước mới đúng. Rồi các bạn tiếp tục đẩy hình kia vào hình thứ hai và kéo nó lên một chút. Rồi các bạn thấy như bên này thì chúng ta sẽ có những đốm sáng như thế này. Mình sẽ tắt layer đó để các bạn dễ hình dung. Đây, nếu mà không có layer này thì nó sẽ chói và không có hiệu ứng đẹp như này. Đấy, có hiệu ứng như này mới đẹp. Rồi sau khi mình tìm một số ảnh thì mình đã tìm ra một cái ảnh gọi là ảnh Booker. Đây, và bỏ nó vào, kéo nó to nó lên chút. Các bạn sẽ tùy chỉnh sâu cũng được cho nó hợp lý. Rồi các bạn vào filter, blur, ocean blur và chỉnh cho nó nhẹ nhàng một chút. Và tiếp theo các bạn sẽ, như các bạn thấy đây á, thì mình nghĩ nó hơi bị to, phải to. Cho nên là các bạn cố gắng kéo cho nó thật lớn ra chút để cái màu nó vỡ mạnh ra. Các bạn giảm cái này đi, phải kéo to nữa. Ok, và tiếp theo để cho tấm ảnh này nó mờ dần vào đây thì các bạn có thể sử dụng brush có sẵn cũng được để tạo, và các bạn tạo layer mask cho nó. Các bạn click layer hai người này và click vào đây để tạo layer mask, lớp mặt nạ cho nó để xóa phần này đi. Rồi các bạn dùng brush đây và chọn mặc định. Thì có các công cụ này thì các bạn cũng có thể xóa được rồi, nhưng mà mình muốn cho nó được nhìn nó tự nhiên hơn thì các bạn nên tải brush mây, hình đám mây. Thì các bạn có thể lên Google và đánh brush mây Photoshop, sẽ có các cái brush này cho các bạn tải về. Khi tải về được rồi thì các bạn vào đây cái hình bánh răng cưa này và chọn load brush, là brush sẽ tự động load vào để các bạn sử dụng. Và ở đây mình đã dùng tải các brush mây thì mình cũng chọn đại một cái và xóa để cho nó tự nhiên và nó có cái độ mờ một cách ảo. Rồi tiếp đến là sẽ tạo test cho nó. Mình sẽ làm hướng dẫn chỗ này kỹ cho các bạn.
Ở đây các bạn thấy test chính của nó là font chữ to, và ở đây mình lựa chọn font chữ đó là đã Việt hóa. Đây là bộ font UTM BBAT. Các bạn search font Google cũng được, cũng có, và gõ vào, sau đó thì kéo to lên. Nhìn ban đầu nó hơi đơn giản cho nên nó không được đẹp, nhiều chúng ta sẽ xử lý. Tiếp theo là các bạn vô đen hết chữ, nhấn Ctrl T để ra bảng character và cho khoảng cách các chữ nhỏ lại một chút, kéo to ra chút nữa. Ở đây các bạn có thể kéo cái chữ này nằm xuống dưới, lên trên cũng được. Mình cho nó xuống dưới đi, kéo to nó ra. Ctrl T kéo to nha. Mình quên hướng dẫn từ đầu, nếu các bạn nào mới học Photoshop thì khó hiểu. Rồi tiếp theo các bạn cũng sẽ tạo lớp mặt nạ đó, và cũng dùng brush mây. Đây chính là lúc phải dùng brush mây, bởi vì mình sẽ làm ví dụ các bạn, ví dụ tạo như thế này, nó xóa nó mờ một cách bình thường, cho nên mình không thích. Mình sẽ dùng brush mây để nó nhìn nó có chút gì đó bụi bụi hơn đó. Tiếp tục giờ các bạn như bên đây mình thấy thì mình đã làm tới 3 layer. Cái chữ chính này, đây là cái chữ bình thường lúc đầu. Chữ tiếp theo mình đã dịch chuyển cho nó sang một bên và chọn chế độ hòa trộn khác. Ở đây mình đã chọn màu, đây copy nó sang luôn. Rồi các bạn nhân đôi layer nó lên bằng phím Ctrl R, và chọn layer phía dưới đó, và mình sẽ phát mã màu vào. Mã màu của nó là A40 và A4F. Click OK, và mình chọn chế độ của nó là overlay và dịch chuyển cho nó sang một khoảng vừa phải. Tiếp tục mình sẽ có một layer đó mình sẽ đặt trên cùng, như các bạn thấy đây, và mã màu của nó mình cũng sẽ chọn đó là E6B770. Mình cũng copy nó sang và cũng cần Ctrl J, và nhớ các bạn lưu ý là text đó nằm trên cùng, và mình đã chọn chế độ hòa trộn cho nó là overlay luôn. Và giờ mình sẽ dịch sang bên phải, vì lúc nãy mình đã dịch sang bên trái rồi. Và cuối cùng chúng ta sẽ có một hiệu ứng nó mờ ảo như thế này, nhìn nó sẽ đẹp hơn nếu sử dụng text bình thường ban đầu đó. Vậy là đã xong phần text chính. Bây giờ chúng ta sẽ sang phần text phụ. Phụ text đây, các bạn cũng chọn một cái câu gì đó nó hợp lý cho nó đẹp với cái nội dung của ảnh bìa, thì ảnh bìa nó sẽ hấp dẫn hơn và nó đặc biệt hơn. Ở đây mình sử dụng cái font UVN, và mình cũng copy cái text này sang luôn đỡ mất công và quét copy lại. Text đầu tiên ở dòng đầu tiên, các bạn lưu ý đó là có hai cách tạo text chính, đó là các bạn nhấn vào phím T và chọn, hoặc là click T đây, thì click đây, click ra ngoài nha, khỏi dừng kích nhầm vào đây. Click đây để đánh nó vào, hoặc là các bạn cũng nhấn chữ T đó, và các bạn vẽ một cái đường dài vừa khoảng này để nó nằm gọn ở trong cái khoảng cách ra thấy luôn. Thì các bạn tạo cách nào cũng được, tùy vào cách sử dụng thôi. Đây là dòng text đầu.
Và các bạn cũng chọn chế độ hòa trộn cho overlay để nó hòa vào nền. Thì phần overlay này nó sẽ hơi mờ thì các bạn có thể tinh chỉnh sau. Các bạn có thể nhân đôi nó lên để cho nó rõ hơn, hoặc là mình thì sẽ để yên. Chỗ tiếp theo đó là dòng thứ hai, mình cũng sẽ copy sang. Các bạn lưu ý, nếu các bạn mình copy này, nó có cái hiệu ứng giãn dòng đó luôn. Còn nếu bình thường các bạn đánh vô á, thì đánh vô bình thường nó sẽ chỉ như thế này thôi này. Thì mình đánh lại đó, nó chỉ ngắn như thế này thôi. Và để được giãn dòng ra vậy á, thì các bạn cần phải bật công cụ character lên. Nếu không có, các bạn vào Windows character, và ở đây mình bôi đen hết và kéo giãn phần này ra để cho giãn chữ. Đó, các bạn sẽ có dòng chữ được giãn dòng, giãn khoảng cách giữa các chữ với nhau. Copy tiếp, phần này mình Ctrl G nó lên để nhân đôi và paste nó vào. Đấy, như bạn thấy. Và tiếp theo là mình sẽ tạo các họa tiết để ngăn cách, tạo ra dòng tiếp theo đây. Bởi vì nếu viết liền thì các bạn sẽ thấy nó hơi bị dính vào nhau, nó không có được đẹp lắm. Mình tạo một layer mới và dùng Line Tool để vẽ. Các bạn chú ý các biểu tượng ở trên thanh này và chọn màu sắc cho nó, chọn màu cho nó hài hòa. Và mình vẽ một cái line thế này và căng cho nó nằm giữa. Các bạn căng giữa bằng cách dùng công cụ rectangular marquee tool đây, và khoanh một vùng như này và cho nó giữa để căng vị trí hòa trộn. Chọn chế độ hòa trộn là overlay. Tiếp tục tạo một layer mới và mình sử dụng công cụ tùy chọn, ra hình ảnh tùy chọn. Đây mình chọn một cái hình tam giác rồi và vẽ nó ra. Ở đây mình chọn lại cái fill của nó, tắt cái đường viền đó đi và overlay nó, xoay nó lại để mình cho nó nằm giữa. Rồi nó đã nằm giữa. Tiếp theo các bạn sẽ làm dòng text cuối này. Ở đây mình sử dụng font của anh Hoàng Điện Tử. Các bạn vào các bạn vào Google và đánh HLT font collection. Ở link này các bạn click vào là sẽ thấy. Đấy, dưới đây sẽ có link download phone, các bạn tải về và đánh vào, cài vào và đánh HLT trên outstand, sẽ có phone up. Mình cũng copy sang luôn. Phone này các bạn chú ý không có giãn khoảng cách giữa các chữ. Đấy, và kéo nó to lên. Cũng chọn chế độ hòa trộn overlay. Ở đây mình thấy nó có vẻ hơi mờ, test hơi mờ khó thấy. Các bạn tăng cái phần hiệu ứng của cái ảnh Poker lúc này mình đã hướng dẫn, hoặc là các bạn gộp lại tất cả layer này và nhân đôi nó lên và giảm opacity đi chút là nó sẽ rõ liền. Ở đây thì mình thấy nó khoảng cách trên dưới này nó không bằng nhau nên mình phải di chuyển nó lên lại. Có thể nó sẽ ảnh hưởng ở đây nhưng mà không sao, nhớ là không có kéo layer của bên phần mẫu này. Đấy, ok. Sau đó mình sẽ tinh chỉnh một chút để có cái hiệu ứng màu sắc nó mạnh lên. Rồi mình sẽ vào cái phần này và tiến hành này, chọn bất kỳ một cái nào đó để cho nó đẹp hơn. Ví dụ như là
rồi solid color, chọn một cái màu như thế này và chọn chế độ hòa trộn là subtract, hơi giảm này đi một chút. Ở phần này thì các bạn cứ tự nhiên thoải mái sáng tạo, bởi vì không có một quy luật nào lắm, các bạn cứ làm quen tay và cảm nhận bằng mắt của mình thôi. Ví dụ color blend mình sẽ chọn shadow và tinh chỉnh cho nó màu sắc nó thay đổi theo ý của mình. Ví dụ các bạn thích tone màu lạnh, tone màu xanh này. Đó. Kéo theo rồi cho nó sáng lên chút, sáng lên với kiểu tăng độ tương phản. Rồi tiếp tục giờ các mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái pattern, nó gọi là cái hiệu ứng sọc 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 như này. Để làm được hiệu ứng pattern đó thì các bạn sẽ tạo một layer mới và chọn kích thước là 10 pixel 10 pixel, chiều cao và chiều cao và chiều rộng ngang, và ok, tạo một layer mới, do nó phóng to cái này lên hết cỡ. Tắt layer background đi, chọn phần này màu trắng. Brush các bạn chọn là brush cứng và chọn chế độ 1 pixel thôi, và các bạn kéo từ phần này lên đến phần góc trên này. Mà làm sao để cho thẳng thì các bạn kéo thẳng này cũng được, nhưng mà nó hơi lệch. Các bạn click một điểm đây và nhấn giữ phím shift, click vào điểm trên góc trên này. Như các bạn thấy, ví dụ mình tạo một layer dưới đây và chọn độ đen cho nó thì nó sẽ được như thế này. Rồi các bạn bây giờ các bạn chỉ việc vào edit, nhớ tắt hết các layer cái này để chỉ có một layer không nền này thôi. Và các bạn vào edit, define pattern và ok. Và quay lại bên này, các bạn sẽ nhấn tổ phím ở bên Windows, đó là Ctrl Alt Shift E, để nó tạo một layer trên cùng mà không bị gộp các layer phía dưới lại. Thì cái layer trên cùng này tổng hợp các layer phía dưới, nhưng nó không có bị ảnh hưởng bởi các layer phía dưới. Tiếp tục các bạn vào phần FX, chọn pattern overlay và click vào mũi tên này và chọn cái pattern chúng ta vừa tạo lúc nãy. Và ở đây mình sẽ giảm opacity chút xíu, click ok. Và ở đây thì mình lưu lại cái phần này. Ở đây nếu các bạn có cài các plugin thì các bạn có thể vào và tinh chỉnh cho nó. Ví dụ giờ mình nghịch các plugin trong đây chẳng hạn, ví dụ như address file, plugin khá là hay ho. Nó có các tinh chỉnh màu sắc cho mình nhìn nó độc đáo hơn. Tuy nhiên thì mình thích để mặc định này hơn, và các bạn chỉ cần save as lại và có một ảnh bìa mới để up lên. Vậy là bài hướng dẫn của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài hướng dẫn của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.